vì con mà quản thi ăn lao. Biết sao con có nên người dù thân gầy ốm đau chẳng mà từ khi lúc bé ngây thơ đến khi đến người tài qua cũng không sao rời vòng tay chở che dắt nhiều dài lòng quán đại của mẹ cha dĩ như biển trời lai lăng chín tháng cô mang ba năm bà ngoạm bên nước nhường khó mong con được khôn lớn nên cha mẹ mới hé môi cười à ơi nuôi con chẳng quản chi tâm bên nước mẹ nằm bên rắn con lăn biết khi đền đáp khó khăn nên đòn thân đã xây lăng phụng thờ ôi cha mẹ đã nhằn suốt cả cuộc đời xin vì con trẻ vừa chắp chân an ủi vỗ về khi con khóc đòi ăn nếu gặp phải cảnh nghèo thiếu trước hụt sau cha mẹ phải tạo tần đòi lấy bát cơm manh áo sự hy sinh hoàn toàn do vụ lợi ôi trái tim nhân từ con không thể nào quên mẹ cha ơi con thân nguyện tâm thành cầu xin kính mong được Phật trên ngài chứng minh lòng con tha thiết chân thành mong sao cho cha mẹ được an lành phận làm con phải giữ trọn yêu đạo không thơ sàng không thơ lộ ngân ngang phải nên nói đắng cho nhã nhặn biết những lời giáo huấn của mẹ cha bởi thế cho nên sách hoa cầu phụ mẫu chính là vì Phật sống mà muốn việc lành hiếu hạnh đứng đầu tiên thập hoa cô mang tam niên nhũ bộ phần làm con không sao quên được không dương dục cha mẹ ân trọng tính
thù lao lấy lương nào đâu. Còn cha với mẹ là phước hạnh tối cao, nếu một mai cha mẹ có qua đời thì dù cho con nói tiếng cũng muộn rồi. Chiều nay được cộng trăm quan nhìn chiếc lá vàng rơi tới ta, lòng lớn lớn dạt vào bao nỗi niềm im ả, bóng đâu xuất hiện trong con hình ảnh quê hương của ai đơn giản thành. Phải liên tưởng đến ngày cha mẹ phải đi xa, vì lá già lá không giữ được ở trên cây, cha mẹ tuổi già cũng phải rời xa nhân thế. Mất cha con sống u ơi, mất mẹ con sống bờ giờ một mình. Trần gian lời kinh kệ đã xóa tan bao phiền nào, hỡi ai là người con hiếu thảo, mau quay về Tam Bảo để cầu sớm. Chấp tay thân nguyện Phật trời, cầu cho cha mẹ sống đời với con, cha mẹ còn rất đỏ như son, một mai cha mẹ mất rất còn buồn. Lòng nhẹ nhàng như chợt tỉnh khách liêu trai, như nhắc nhở ai giữ tròn câu hiếu đạo, dù cho có nói cạn lời cũng không hết được người sinh ta.